Lửa cháy từ sâu trong lòng trái đất xuyên qua lớp vỏ dưới biển, tạo thành một quần đảo ở giữa Thái Bình Dương. Những người lần đầu tiên nhìn thấy quần đảo này gọi nó là địa ngục trần gian. Trên địa hình gồ ghề và hoang vắng này, các sinh vật phải đương đầu với những thách thức của thiên nhiên bằng cách phát triển các chiến lược độc đáo. Để sống sót, chúng đã phải thay đổi và lựa chọn. Một trường hợp điển hình là cự đà biển, không thấy tồn tại ở nơi khác trên thế giới. Dòng hải lưu lạnh tạo ra những khu rừng mưa xanh kỳ diệu trên quần đảo núi lửa. Trước mắt con người, các sinh vật ở đây dường như bị nguyền rủa đến vùng đất địa ngục này. Nhưng trong địa ngục biệt lập này, chúng đã tạo ra thiên đường của riêng mình. Đây là câu chuyện về những sinh vật sống sót ở nơi tận cùng thế giới. Quần đảo đá xa xôi mà Charles Darwin đã đến thăm khoảng 180 năm trước, bao gồm 13 hòn đảo lớn và khoảng 100 đảo nhỏ. Người ta gọi quần đảo này là Galapagos. Galapagos nằm trên đường xích đạo cách bờ biển Ecuador gần 1.000 km về phía tây. Các hòn đảo đều là núi lửa, được tạo ra bởi dung nham nóng từ sâu bên dưới lòng đất. Galapagos là một trong những khu vực hoạt động núi lửa mạnh nhất thế giới. Gần đây, đã có những vụ phun trào núi lửa trên các đảo Isabela và Ferdinand ở phía tây. Dung nham màu đỏ bao trùm hòn đảo, đe dọa sự sống. Sau đó, dung nham cứng lại, hòn đảo trông gồ ghề và ảm đạm. Tất cả các sinh vật sống phải tìm môi trường sống mới. Loài cây đầu tiên bén rễ giữa dung nham là xương rồng. Phong cảnh nơi dung nham chảy ra biển luôn thay đổi. Đó là do sức mạnh của sự sống phản ứng trước núi lửa. Các sinh vật ở đây đã sống sót nhờ vào phương pháp sinh tồn tương ứng của chúng. Lần lượt, chúng đã phát triển thành loài đặc hữu ở khu vực này. Sư tử biển Galapagos là một ví dụ như vậy.
Khi những đàn cá nhỏ nổi lên mặt nước, một cảnh tượng đầy cảm hứng mở ra. Chúng thu cánh lại và lao xuống biển như những mũi tên. Chúng là loài vịt biển chân xanh lặn xuống để săn mồi theo bầy. Galapagos là nơi sinh sống của 3/4 số vịt biển chân xanh trên trái đất. Vịt biển chân xanh giao phối khi có nhiều thức ăn. Đó thường là giữa tháng 5 và tháng 12. Trong mùa giao phối, chúng tập trung trên một hòn đảo cách xa những kẻ săn mồi. Con đực làm điều đó để tán tỉnh con cái. Con đực nhảy bằng cách giương đuôi và cánh hướng lên trên. Khi điều kiện là tối ưu, vịt cái đẻ 2 đến 3 quả trứng. Con đực và con cái thay phiên nhau ấp trứng. Đó là thời gian tồi tệ nhất để ấp trứng vì đang là mùa nóng. Giữa tháng 4 và tháng 5 là mùa xuân ở Galapagos. Người ta có thể chứng kiến nghi thức tán tỉnh độc đáo của loài cóc biển. Con đực thổi phồng túi màu đỏ ở cổ họng và sử dụng âm thanh đặc biệt để thu hút con cái. Đây là một thiên đường dành cho những con chim biển. Tuy nhiên, đối với những loài bị giới hạn trong đất liền, hòn đảo phủ đầy dung nham không hề hấp dẫn. Chúng phải liên tục tìm kiếm thức ăn. Hầu hết đất đai ở đây có nguồn gốc núi lửa, vì vậy thực vật rất khó phát triển. Để tồn tại trên quần đảo này, loài cự đà phải ăn những cây xương rồng gai. Độ ẩm ngưng tụ trong thân cây cũng cung cấp nước sạch. Nhưng không dễ ăn một cây xương rồng. Con cự đà này gặp may. Nó tìm thấy một cây xương rồng đã bị ăn một nửa, nên nó không phải leo lên cao hoặc nhai gai nhọn. Xương rồng ở đây cũng thích nghi với môi trường này. Chúng đã phát triển các gai dài hơn, vươn lên cao hơn để ngăn cản các con vật. Cự đà thường sống trong khoảng 30 năm. Nhưng trong trường hợp không có động vật săn mồi, cự đà ở Galapagos sống được khoảng 60 năm. Và kẻ thù lớn nhất của chúng là cái đói.
Làm thế nào mà chúng đến sống ở một nơi tồi tệ như thế này? Đây có lẽ không phải là nơi gốc gác của chúng. Ở Ecuador, có họ hàng của những con cự đà Galapagos sinh sống. Chúng sống trong những khu rừng tươi tốt và uống nước sạch. Không giống như những con cự đà Galapagos, những con cự đà ở đây trông giống như khủng long, với những gai nhọn và một cái yếm dưới hàm của chúng. Làm thế nào mà chúng đến được Galapagos? Động vật trên cạn đã bị những trận bão hoặc lũ lụt cuốn đi. Chúng đã sống sót sau hành trình đầy hiểm nguy qua 1.000 km trên biển. Nơi chúng dạt vào khác rất nhiều so với nơi chúng từng sống. Rừng cây thưa thớt, và thức ăn duy nhất chúng có thể tìm thấy là xương rồng gai. Thậm chí sau đó, chúng phải kiên nhẫn chờ đợi lá rụng. Khi ánh mặt trời gay gắt, những chiếc lá rộng của cây xương rồng đem lại bóng mát. Do đó, những động vật thích nghi thành công nhất với môi trường ở Galapagos là các loài bò sát. Loài bò sát có khả năng chịu mặn và có thể tồn tại trong một thời gian dài mà không cần thức ăn hoặc nước uống. Trong khi không ăn nhiều, chúng phải chiến đấu và giành chiến thắng để chiếm được nguồn thực phẩm khan hiếm. Trong điều kiện nguy hiểm như vậy, một số con vật trở thành những kẻ tiên phong trong cuộc đua sinh tồn. Chúng quay ra biển. Cự đà biển là loài đặc hữu của Galapagos. Đây là loài cự đà sống ở biển duy nhất trên thế giới. Đối với động vật sống trên cạn, việc thích nghi với cuộc sống dưới biển không hề dễ dàng. Bản năng sinh tồn mạnh mẽ đã biến đổi chúng theo thời gian. Đuôi của chúng trở nên dẹt để đẩy chúng đi trong nước. Các chân và móng vuốt mạnh mẽ cho phép chúng bám vào đá núi lửa trơn trượt. Da của chúng trở nên cứng chắc để chịu được sóng biển. Chúng thực hiện một nghi thức độc đáo trước khi xuống vùng biển lạnh. Cự đà không thể điều chỉnh nhiệt độ cơ thể nên thường tắm nắng để sưởi ấm bản thân. Khi năng lượng tích tụ với nhiệt độ cơ thể tăng lên, một số con thích đe dọa các đồng loại của chúng hơn là săn mồi. Chúng lắc đầu lên xuống để đe dọa những kẻ xâm nhập.
một con bỏ đi, sau đó kết thúc một cuộc đối đầu. Bảo vệ lãnh thổ có lẽ là bản năng của tất cả các loài động vật. Bây giờ nó nhanh chóng xuống nước để tìm thức ăn. Không giống như bờ biển yên tĩnh, sóng biển rất dữ dội. Biển không khoan nhượng với con vật nhỏ này. Nó vật lộn leo lên một tảng đá, lấy hơi và sau đó lặn xuống. Khi sóng mạnh, tình hình dưới nước cũng rất khó khăn. Dòng nước mạnh như bão trên đất liền. Loài cự đà biển chủ yếu ăn tảo đỏ và tảo xanh mọc ở vùng nước lạnh. Chúng nhai tảo bằng những chiếc răng mọc sát nhau. Chúng có thể sống khi chỉ ăn 100 gram tảo mỗi ngày. Đáy biển được bao phủ trong màu xanh lá cây. Đây là lý do tại sao một số con cự đà rời khỏi đất liền và mạo hiểm ra biển. Mặc dù thức ăn rất phong phú, nhưng chúng không thể tham lam. Cự đà biển có thể lặn sâu tới 10 mét. Nhưng thật nguy hiểm khi ở dưới nước quá 10 phút. Nhiệt độ cơ thể giảm có thể làm tê liệt các cơ quan của chúng. Trong số các sinh vật bơi xuôi theo dòng hải lưu từ Nam Mỹ, có một gã khổng lồ nặng tới 250 kg, chính là con vật ở đây. Rùa voi, rùa khổng lồ, rùa cạn Galapagos. Nó có nhiều cái tên. Những người đầu tiên đặt chân lên quần đảo gọi chúng là Galapagos, có nghĩa là yên ngựa trong tiếng Tây Ban Nha, bởi vì mai của chúng trông giống như yên ngựa. Đó là xuất xứ của cái tên quần đảo Galapagos. Những con rùa đã phát triển theo những cách khác nhau, tùy thuộc vào hòn đảo mà chúng sống. Rùa sống ở vùng đất thấp, khô cằn, có cái cổ dài. Vì vậy, chúng có thể vươn cao để ăn xương rồng. Loài rùa xuất hiện ở Galapagos 3,2 triệu năm trước, đã phát triển đa dạng thành 16 loài. Tất cả các sinh vật sống trên quần đảo này đã thay đổi diện mạo của chúng để thích nghi với môi trường tương ứng. Ngay cả xương rồng cũng đã trở nên cứng rắn hơn
và phát triển các gai dài hơn để xua đuổi những con vật có thể ăn chúng. Xương rồng lê gai ở đây rất đa dạng, với một số cây đạt tới chiều cao 12 mét. Rõ ràng đây là một phòng thí nghiệm sống của sự tiến hóa.